Alo, ai đấy ạ? Anh Minh đẹp trai đây. Thôi anh ơi, em đang rất là bận nhé, em không thích bị làm phiền đâu. Mà em nói thật là em cũng có gia đình rồi. Anh thấy em... anh... Anh xem em trên TikTok đúng không? Anh thấy em đáng yêu, anh thích em đúng không? Nhưng mà em thật lòng với anh là em đã có chồng rồi. Anh nói này. Anh cứ để yên em nói nốt. Em có một chồng và 2 con rồi. Và chồng em cũng rất là ghen đấy. Nên là Tôi gọi thông báo nhà cô đã chậm tiền điện 10 ngày nay. Hôm nay cô không đóng tôi sẽ cắt tiền điện bà nội ạ. tôi cứ chết rồi. Em lu bu quá em quên đi mất. Thế nhà em hết bao nhiêu tiền điện anh nhỉ? Để em lát em chuyển khoản cho anh. Dạ thưa bà nội 7.20k. Lần sau bà nội ít ảo tưởng sức mạnh đi nhé bà nội. Dạ. Vâng, anh thông cảm giúp em anh nhé.